Sau 24 năm có Internet, 95% người Việt dùng Internet. Lượng người dùng Internet thường xuyên vào khoảng 53% dân số, lớn hơn mốc trung bình của thế giới là 46,64%. Internet cho phép người dùng mua sắm chỉ với vài nút bấm trên điện thoại, thay vì phải ra đại lý bán lẻ quen thuộc. Đó là nhờ có sự phát triển của thương mại điện tử, e-commerce. Thương mại điện tử đang trở thành một nhu cầu thiết yếu của người Việt, thu hút nhiều ông lớn tranh nhau phục vụ, từ Lazada, Tiki, Shopee đến rồi. Năm 2017, mỗi ngày Lazada xử lý 50.000 đơn hàng, Shopee 13.000, Tiki là 8.000 và rồi là 3.000 đơn, cho thấy dung lượng thị trường là rất lớn và nhiều tiềm năng. Nhưng có gì chưa ổn ở thị trường này? Thị trường thương mại điện tử Việt rất kém hấp dẫn đối với những nhà đầu tư vừa và nhỏ hoặc muốn có lãi sớm. Thứ nhất, tính đến nay, chưa một công ty thương mại điện tử nào có lãi, kể cả công ty dẫn đầu Lazada. Không chỉ đòi hỏi một số vốn ban đầu khổng lồ cho việc xây dựng, bảo trì kho, xử lý đơn hàng, ngành thương mại điện tử còn cần doanh nghiệp trường vốn để chạy đua giảm giá giành thị phần. Với dịch vụ gần như tương đương, giá bán càng rẻ thì thị phần thu được càng lớn. Thứ hai, độ tiếp cận của thương mại điện tử mới dừng ở thành thị. 72% người mua sắm online đến từ Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh. Trong khi đó, các tỉnh thành khác đóng góp tới 62% GDP và chiếm 83% dân số cả nước. Vẫn chưa có doanh nghiệp nào có nguồn lực để mở rộng ra thị trường nông thôn. Thay đổi được thói quen mua hàng ở chợ hay các đại lý bán lẻ gần nhà khó hơn nhiều so với ở thành phố. Một số công ty thương mại điện tử bắt đầu tìm tòi để đưa ra những hướng đi mới, có thể kể đến mô hình Marketing Affiliate. Với mô hình này, công ty thương mại điện tử như Lazada sẵn sàng trả 2-8% hoa hồng cho bất cứ ai có thể dẫn được đơn hàng về cho mình. Các cửa hàng bán lẻ, chủ shop online hay sinh viên đều góp phần tăng doanh số cho công ty. Đây là biện pháp để giảm chi phí marketing cũng như đảm bảo phát triển bền vững. Platform. Uber không sở hữu một chiếc xe nào, Airbnb không sở hữu một ngôi nhà nào, nhưng sở hữu lượng người dùng khổng lồ nhờ giá rẻ và tiện ích. Một mô hình tương tự cho thương mại điện tử cũng đã xuất hiện với cái tên DoGo, một platform online bán lẻ và xỉ. DoGo hợp tác đưa sản phẩm của các công ty thương mại điện tử khác như Lazada, rồi, Tiki, v.v. lên platform. Hay nói cách khác, DoGo chính là một marketing affiliate lớn chưa từng có. Giả sử với mỗi đơn hàng, DoGo nhận hoa hồng 8%. Lập tức, DoGo tặng lại 1-2% cho người mua. Không chỉ người tiêu dùng được mua rẻ, cả những chủ đại lý nhỏ lẻ cũng có thể nhập hàng rẻ từ DoGo. Tiếp cận được đối tượng mua xỉ, DoGo phát triển thị trường thương mại điện tử rộng khắp mà vẫn thích nghi được với văn hóa mua sắm qua đại lý gần nhà của người tiêu dùng Việt. Ví dụ, anh Hùng ở Vũng Tàu là người thường xuyên mua hàng online qua Lazada hay Tiki vì dịch vụ và chất lượng tốt, lại mua được nhiều mặt hàng cùng lúc. Anh Hùng cũng đang có ý định mở cửa hàng tạp hóa nhỏ 20m2 tại nhà mình. Qua tìm hiểu, anh phát hiện phải liên hệ tận 30 nhà cung cấp khác nhau trong khu vực để đáp ứng nhu cầu thị trường. Anh có ý tưởng mua hàng online tiện lợi, nhưng phát hiện ra giá online không đủ rẻ để mua xỉ. Cuối cùng, khi biết đến DoGo, anh tìm thấy mọi hàng hóa của các trang mà anh cần với giá rẻ do được DoGo hoàn tiền 1-2% giá sản phẩm. Chỉ cần lựa chọn danh mục hàng hóa và bấm vào nút liên hệ mua xỉ, các nhà cung cấp trong khu vực anh Hùng sống có thể biết nhu cầu và liên hệ lại anh ngay sau đó. Không chỉ mua xỉ, anh còn dùng DoGo để mua các sản phẩm tiêu dùng hàng ngày cho chính gia đình mình. Mô hình này giải được tất cả những khúc mắc của thị trường thương mại điện tử hiện giờ. Thứ nhất, mở rộng thị trường cho đối tác. Là thành viên của BT Group, DoGo sở hữu 40.000 cửa hàng vệ tinh và 10.000 cộng tác viên tại 63 tỉnh thành. Các cộng tác viên này sẽ nhanh chóng tham gia vào việc mở rộng mạng lưới DoGo. Dự kiến năm 2018, DoGo có 2 triệu thành viên, không chỉ trong nước mà còn ở các nước bạn có văn hóa bán lẻ tương đồng. Thứ hai, giúp người dùng tiếp cận được 7 triệu sản phẩm thuộc 64 nhóm hàng của các công ty thương mại điện tử toàn quốc với giá rẻ nhất. Thứ ba, giúp nhà đầu tư nhanh hoàn vốn. DoGo không cần vốn lớn hay nhân lực nhiều, do tất cả các khâu xử lý đơn hàng đều do đối tác tự làm. Với lợi thế giá rẻ, lượng người dùng dự kiến tăng nhanh, mang đến giá trị cho nhà đầu tư nhanh. Tóm lại, thị trường thương mại điện tử
Tuy cạnh tranh rất khốc liệt, nhưng vẫn còn nhiều khoảng trống. Đó cũng là cơ hội cho những doanh nghiệp trẻ như DoGo sáng tạo. Nhìn rộng hơn, đây là thời điểm thú vị để kinh doanh ở Việt Nam, vì có nhiều bài toán khó mới càng có nhiều động lực để thay đổi và tạo ra nhiều giá trị hơn cho xã hội.